Máy bay an toàn nhất thế giới có thể tách rời khoang chở khách khi xảy ra sự cố. Một kỹ sư người Ukraine đã thiết kế ý tưởng đầy táo bạo về chiếc máy bay có thể tháo rời để tăng khả năng sống sót trên máy bay. Khi xảy ra sự cố giữa không trung, khoang hành khách sẽ tự động tách khỏi phần thân của máy bay và hạ cánh an toàn bằng dù. Còn nếu khoang rơi xuống núi, đáy khoang được trang bị các tấm thảm phao bơm hơi, giúp giảm lực va chạm khi tiếp đất. Ngay cả khi rơi xuống biển, khoang máy bay cũng có thể nổi để chờ cứu hộ. Ý tưởng này từng gây sốt một thời vì quá khác biệt và đi trước thời đại. Không ít người cho rằng thiết kế này có thể cứu sống hàng trăm người nếu xảy ra tai nạn nghiêm trọng. Tuy nhiên, thực tế lại không đơn giản. Chi phí chế tạo quá cao, cộng thêm những rủi ro kỹ thuật khi tách nối cabin ở tốc độ hàng trăm km/h khiến ý tưởng này vẫn chỉ nằm trên giấy. Trong một cuộc khảo sát, 95% hành khách cho biết họ sẽ trả thêm tiền cho một vé trên một chiếc máy bay như vậy.